Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube vừa là HNT Vlog. Ngày hôm nay trong buổi tập I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly. mọi người thấy con trâu của người ta không? Đây, bây giờ là mình cho thằng cô lên trước, mình lên sau. Bây giờ để em lên trước, mình mới lên sau để trên này gió lắm mọi người, gió kinh khủng luôn. Thứ hai nói chung là trên này nó cao lắm. Sợ lát nữa bắt được chim này chứ, bắt được cái thức vọng bó tay này. Chim thế nào mà chim đây, chim nằm trong đó. Nhìn từ trên này mà nhìn xuống á, gió mạnh lắm, hay đủ cao nữa, đi tìm sợ rớt xuống ngã chết á, khổ lắm. Đấy, thằng cô trên này nó đang đi leo để ra bên đó để chặt cái cây này bơ quá, nó chặt sớm không được nữa chứ. Lấy hai cái.
Gay vô. Anak iyo. Bắt đi, mày bắt được thì cảm ơn luôn. Mày bắt được đâu. Nghĩ từ nãy giờ lo lắm. Tại là mấy đứa con nhà nào đi lạch gần suối mà lạch lần nữa báo cốc. Đây, bắt đi. Ok, mình xin dừng clip tại đây nha mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình. Tại vì mình xin dừng clip tại đây thôi, tại vì nó sẽ không làm được nữa, tại vì chặt không được đâu. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình nhé. Chúc cảm ơn.